Con lại chín phương trời, con lại 10 phương bóng đá, con xơi thịt kho tàu, con ăn lẩu tứ xuyên trước trận. Con lại các vị thần chiến thắng bốn phương, con lại các vị thần may mắn tám hướng. Con lại từ Việt Nam, con lại sang Ả Rập Xê Út. Con lại đủ 90 phút, con vái cả hiệp phụ lẫn bê lan ti. Trung Quốc không có tuổi gì, Việt Nam chúng con sẽ giành chiến thắng. Con lại các vị thần nắng, con lại các vị thần mưa. Con không lại bừa mà lại cho 100 triệu dân đất Việt. Con lại cụ cột dọc, con lại ông xà ngang, con lại chú thẻ vàng, con lại cô thẻ đỏ. Con lại từ trọng tài chính đến trọng tài biên. Xin các vị đừng hiền, cứ thằng Tàu mà rút thẻ. Xin cho cầu thủ Việt thêm khỏe, chạy như báo như nai. Ban bật ngắn hay dài đều vô cùng chính xác. Trung Quốc sẽ tan tác, xách hành lý về thôi. Vua Quang Trung đã bảo rồi, thắng Tàu xong là ta ăn Tết. Tuyết Thường Châu năm ấy còn vang dở, nắng Ả Rập viết tiếp mộng đế vương. Việt Nam ta trung dũng và kiên cường, thắng trận này 3 đời sau thằng Tàu còn sợ Việt Nam vô địch.